Mùa xuân thật là đẹp, nhưng mà mùa xuân cũng thật là đáng sợ. Hắt xì nè, ngứa đỏ mắt nè, nghẹt mũi nè, viêm da nè, tất cả là do một loại bụi mịn của mùa xuân mà ra. Nó có tên gọi là phấn hoa. Hello, chào mừng các bạn đến với kênh Dr. Châu Japan USA, nơi chia sẻ những kiến thức làm đẹp, khoa học và an toàn. Các bạn có thấy hôm nay Châu thủ sẵn cái gì trên đầu không? Một cái kiến mát. Bởi vì chủ đề của chúng ta ngày hôm nay liên quan đến việc sử dụng cái kiến này đó các bạn à. Các bạn có biết không, cứ mỗi năm vào thời tiết chuyển từ mùa đông sang mùa xuân là ở Nhật có rất nhiều người bị dị ứng phấn hoa, còn gọi là bệnh Kafunsho hay là Kafun allergy. Không phải chỉ người Nhật mới bị dị ứng phấn hoa đâu, mà cả người nước ngoài khi sống ở Nhật một thời gian dài và cơ địa bắt đầu thích ứng với môi trường ở Nhật cũng sẽ bị dị ứng phấn hoa. Bản thân Châu cũng là một nạn nhân của dị ứng phấn hoa kể từ năm thứ 7 khi mà Châu sống ở Nhật. Và kể từ đó trở đi thì ôi thôi, đúng là mỗi mùa xuân sang là tôi già thêm một tuổi. Trời ơi, già theo đúng nghĩa luôn đó các bạn. Bởi vì các bạn biết đó, dị ứng phấn hoa không chỉ gây ra những triệu chứng khó chịu như là hắt xì, nghẹt mũi, ngứa đỏ mắt nè, mà còn gây ra một chứng khác, đó là chứng viêm da do dị ứng phấn hoa, khiến cho da bị tổn thương trong một thời gian dài và dĩ nhiên là sẽ nhanh lão hóa hơn rồi. Châu gọi cái đó là khổ từ bên trong ra tới bên ngoài đó các bạn. Vậy thì clip này Châu sẽ hướng dẫn cho các bạn làm thế nào cho bớt khổ. Đó là chúng ta nên làm gì và nên né gì khi bị dị ứng phấn hoa nhé. Triệu chứng phổ biến nhất của dị ứng phấn hoa đó là hắt xì, sổ mũi, nghẹt mũi. Nói chung là y như bị cảm đó các bạn. Do đó lần đầu tiên mà bị dị ứng phấn hoa, Châu cứ tưởng là mình bị cảm. Bởi vì cơ địa của mình trước giờ vốn không dị ứng gì, cho nên là không hề nghĩ rằng mình bị dị ứng phấn hoa. Tuy nhiên, có một điểm khác biệt giúp bạn dễ dàng phân biệt được sự khác nhau giữa dị ứng phấn hoa hay là bị cảm, đó là ngứa mắt. Có khi là kèm xung huyết đỏ mắt nữa. Bị cảm thì chúng ta không có ngứa mắt, nhưng mà bị dị ứng phấn hoa thì sẽ ngứa mắt. Có khi dụi mắt như điên luôn, mà dụi đến khô cả mắt luôn mà vẫn không hết ngứa. Các bạn có đồng ý với Châu cái điều này không? Thật là kinh khủng nha. Ai mà bị ngứa mắt khi dị ứng phấn hoa comment cho Châu một phát, đồng cảm chung nè. Ngoài ra, bệnh dị ứng phấn hoa này cũng kéo theo một triệu chứng khác đi kèm, đó là viêm da do dị ứng phấn hoa. Biểu hiện của viêm da do dị ứng phấn hoa thường thấy đó là khô da, ngứa da và đỏ da. Và có khi dùng mỹ phẩm sẽ cảm thấy rát da nữa. Nguyên nhân của dị ứng phấn hoa là gì? Vào thời điểm đầu xuân ở Nhật, tức là thời điểm mà phấn hoa bay nhiều nhất trong không khí, đặc biệt là phấn từ các loại cây như là cây thông, cây sugi hoặc là cây bách, cây hinoki. Thì phấn hoa của các cây này sẽ phóng ra các tác nhân gây dị ứng và chúng bám vào da của chúng ta, gây ra những kích ứng cho da. Đặc biệt là với làn da mà chức năng barrier, tức là chức năng tự bảo vệ của da đã bị kém đi, thì các tác nhân dị ứng này rất dễ dàng xâm nhập vào da và gây ra các triệu chứng viêm nhiễm cho da. Và dĩ nhiên, chứng viêm da hay chứng dị ứng phấn hoa này hoàn toàn không phân biệt nam nữ, ai cũng có thể bị hết. Châu cũng bị dị ứng phấn hoa, và đây là lời khuyên mà Châu sắp sửa dành cho các bạn. Nếu các bạn thực hiện triệt để những cái điều dù là nho nhỏ này thì việc bị tấn công bởi phấn hoa sẽ được giảm thiểu đáng kể và các bạn cũng sẽ nhanh cải thiện hơn đấy. Zehi, take kudasai. Thứ nhất là luôn đeo khẩu trang khi ra đường, tránh để mặt phơi ra tiếp xúc với phấn hoa. Đang mùa dịch corona nên chắc ai cũng đeo khẩu trang rồi. Điều này cũng rất có lợi cho việc ngăn ngừa bị dị ứng phấn hoa đó các bạn. Tiếp theo là nhớ đeo mắt kính. Chắc chắn là nên đeo mắt kính nếu mà các bạn không muốn đỏ mắt và ngứa mắt nha. Cái kiến coi vậy mà lợi hại lắm. Thứ ba là đội mũ có vành, che chắn để hạn chế việc phấn hoa có thể tiếp xúc và bám vào những phần khác trên mặt như là trán. Mình sắp thành ninja mất rồi.
Thứ tư là các bạn nhớ phủ quần áo để rửa bụi phấn hoa bám vào quần áo khi vừa về đến nhà. Trước khi bước vào nhà thì nên làm động tác rũ, đập vào quần áo, khăn choàng, mũ để xua đi phấn hoa đang bám trên đó. Thứ năm là nhớ vệ sinh nhà cửa định kỳ nhé. Bởi vì phấn hoa có thể bay luẩn quẩn trong không khí trong nhà. Các bạn nên dùng những loại xịt phòng để kéo phấn hoa rơi xuống nền và hút bụi, lau chùi thường xuyên nhà cửa, kết hợp với giặt giũ chăn gối thường xuyên để dọn dẹp sạch phấn hoa đang bám ở trong nhà. Cuối cùng là uống thuốc chống dị ứng nếu cần. Nếu mà triệu chứng nặng thì các bạn có thể mua các loại thuốc có tính năng antihistamine. Nó sẽ giúp các bạn làm giảm các triệu chứng của dị ứng phấn hoa, và chúng ta có thể kết hợp với thuốc nhỏ mắt nếu mà bị ngứa mắt quá. Năm đầu tiên khi mà bị bệnh phấn hoa thì Châu bị cả hai loại, tức là vừa dị ứng phấn hoa mà vừa bị viêm da do dị ứng phấn hoa. Phấn hoa khi bám vào da sẽ gây ra các triệu chứng viêm da. Bạn sẽ thấy da của mình khô một cách bất thường, có thể là khô toàn mặt hoặc là chỉ một vùng nào đó như là hai bên má chẳng hạn. Các loại mỹ phẩm dưỡng ẩm mà bạn đang dùng bình thường bỗng trở nên vô hiệu, và ngược lại nó có thể khiến cho da cảm thấy như đỏ, ngứa, rát khi dùng nữa. Châu sẽ chia sẻ với bạn 4 thứ chúng ta nên dùng và 4 thứ chúng ta nên né khi bị viêm da do dị ứng phấn hoa. Thứ nhất là các bạn hãy tuyệt đối tránh các loại mỹ phẩm có cồn, ví dụ như ethanol hay là ethyl alcohol. Đặc biệt lưu ý khi mua nước hoa hồng, còn gọi là toner hay là lotion, vì đây là loại sản phẩm thường chứa cồn và chứa cồn với hàm lượng nhiều nhất. Nói như vậy không có nghĩa là chúng ta không nên dùng nước hoa hồng, bởi vì đây vẫn là sản phẩm rất thiết yếu trong một quá trình dưỡng da đấy nhé. Để hạn chế việc cồn có thể gây khô, rát, đỏ hay ngứa da và tăng độ kích ứng của da bạn, thì chúng ta chỉ cần chọn loại nước hoa hồng nào không chứa cồn là được. Ngoài ra bạn cũng nên nhớ là không chỉ có nước hoa hồng đâu, mà bất cứ một loại mỹ phẩm nào, từ sữa rửa mặt, serum đến kem dưỡng, bất cứ một sản phẩm mỹ phẩm nào mà bạn sử dụng cũng đều có thể chứa cồn hết. Cho nên cách tốt nhất là chúng ta hãy xem bảng thành phần và tránh các loại chứa thành phần gọi là ethanol hay là ethyl alcohol. Thứ hai, tuyệt đối tránh những mỹ phẩm có chứa chất tẩy rửa mạnh hoặc là chất tẩy mạnh. Thường gặp nhiều nhất là các loại sản phẩm như sữa rửa mặt, tẩy da chết và kem dưỡng trắng. Khi mua sữa rửa mặt thì các bạn nên tránh những loại có chứa các thành phần tẩy rửa mạnh như là sodium hoặc là ammonium lauryl sulfate hoặc là sodium ammonium lauret sulfate. Khi mua tẩy da chết thì chúng ta hãy tránh các loại tẩy da chết theo cơ chế vật lý hoặc các loại tẩy da chết theo cơ chế hóa học nhưng dùng ở nồng độ cao. Ngoài ra khi mua kem dưỡng trắng da thì các bạn hãy tránh tất cả những loại có thành phần dưỡng trắng mạnh, bởi vì các loại này có thể gây ra khả năng tẩy mạnh và có thể gây ra phản ứng phụ, ví dụ như mỹ phẩm dưỡng trắng có chứa hydroquinone. Thứ ba đó là hãy tránh mỹ phẩm có chứa các thành phần hữu hiệu mạnh, ví dụ như là tretinoin hoặc là retinol hoặc là salicylic acid, còn gọi là BHA, hay là AHA, bao gồm cả glycolic acid, vân vân. Các thành phần này hoàn toàn không xấu, tuy nhiên bởi vì da của chúng ta khi này rất nhạy cảm, dùng cho cái làn da rất nhạy cảm do bị viêm da, dị ứng phấn hoa thì sẽ không thích hợp. Thứ tư đó là tránh mỹ phẩm có chứa harsh chemicals. Harsh chemicals là những hóa chất dễ gây kích ứng. Thật ra có hàng nghìn hóa chất khác nhau được sử dụng trong mỹ phẩm và chúng hoàn toàn có thể gây kích ứng cho da bạn, và hầu hết là mỹ phẩm đại trà trên thị trường là như vậy, cho dù là mỹ phẩm được sản xuất tại Nhật, tại Mỹ hay là tại bất cứ một nước nào đi nữa. Trong các bài tới, Châu sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đọc bảng thành phần mỹ phẩm để tránh các hóa chất nào dễ gây kích ứng. Còn hiện giờ thì hàng nghìn hóa chất này Châu không thể liệt kê ra ở đây được. Nếu mà bạn có thắc mắc về thành phần nào đó, cứ để lại comment bên dưới, Châu sẽ giúp cho các bạn giải đáp. Nãy giờ Châu đã chia sẻ 4 điều các bạn nhớ cẩn thận khi lựa chọn mỹ phẩm, tránh xa nó ra khi bị viêm da do dị ứng phấn hoa. Vậy thì ngược lại, chúng ta nên sử dụng mỹ phẩm gì? Và đó chính là điều mà Châu sắp chia sẻ. Thứ nhất, dùng mỹ phẩm dịu nhẹ với da và không chứa thành phần dễ gây kích ứng. Đó là các loại mỹ phẩm không chứa hoặc tối thiểu hóa chất, mà chủ yếu hoặc 100% được làm từ thành phần organic hoặc là thành phần thiên nhiên. Các loại mỹ phẩm hơi đặc biệt này ít khi nào bán đại trà trên thị trường, bạn có thể khó tìm thấy hơn, nhưng mà nó sẽ rất thích hợp cho làn da nhạy cảm của bạn khi đang bị viêm da do dị ứng phấn hoa.
Các loại mỹ phẩm này các bạn có thể mua ở các clinic khi các bạn đi khám ở những phòng khám da liễu ở Nhật. Riêng Châu, loại mà Châu luôn tin dùng đó là mỹ phẩm của Dr. SC. Đây là thương hiệu mỹ phẩm organic, không hóa chất từ Mỹ. Đây chắc hẳn cũng sẽ là lựa chọn tốt cho các bạn. Tuy nhiên, giả sử nếu mà các bạn tìm được thương hiệu mỹ phẩm bạn thích rồi, ví dụ như Dr. HC đi, họ cũng có hàng trăm dòng sản phẩm, vậy biết chọn loại nào? Qua bước kế tiếp nhé. Thứ hai, khi chọn sữa rửa mặt, đó là chúng ta không chọn sữa rửa mặt chứa các loại hóa chất mạnh, các chất tẩy rửa mạnh như là SLS hay là SLES. SLS và SLES là từ viết tắt của sodium lauryl sulfate hoặc là sodium laureth sulfate. Thì tất cả các loại sữa rửa mặt mà Châu đang sử dụng của thương hiệu Dr. SC đều không có chứa hóa chất mạnh và hoàn toàn không chứa chất tẩy rửa tổng hợp, cho nên nó cũng không chứa SLS hay SLES. Do đó các bạn có thể tự do chọn lựa sữa rửa mặt theo công dụng riêng mà mình thích. Thứ ba, khi chọn toner, các bạn hãy chọn loại toner cấp ẩm tốt và không chứa cồn. Các bạn nhớ nhé, không chứa cồn là một vấn đề rất quan trọng đấy. Hai loại mà Châu muốn recommend cho các bạn khi này đó là nước hoa hồng Sakura của thương hiệu Dr. SC và nước hoa hồng làm từ hoa cúc artichoke. Hai loại nước hoa hồng này của Dr. SC ngoài việc dịu nhẹ, không chứa cồn, mà nó còn có điểm cộng đó là chứa tinh chất Sakura và tinh chất artichoke. Đây là hai loại thành phần thiên nhiên đặc biệt có khả năng kích thích sản sinh collagen tự nhiên, giúp tăng cường độ ẩm cho da. Thứ tư, khi mà chọn serum và kem dưỡng thì các bạn hãy chọn các loại có chức năng cấp ẩm và khóa ẩm cao. Mỹ phẩm cấp ẩm cao sẽ giúp ngăn ngừa tình trạng khô da từ bên trong, còn mỹ phẩm có tính năng khóa ẩm cao sẽ giúp tăng cường chức năng barrier, là chức năng phòng vệ tự nhiên của da. Do đó sẽ giúp da mạnh mẽ hơn để chống lại các tác nhân gây dị ứng phấn hoa. Các loại mỹ phẩm mà Châu recommend cho bạn mạnh khi này đó là: thứ nhất, đó là mỹ phẩm chứa hyaluronic acid nồng độ cao, siêu cấp ẩm. Trên thị trường thì cũng có rất nhiều các sản phẩm chứa hyaluronic acid, nhưng mà loại Châu tin dùng chính là loại 100% pure hyaluronic acid này. Sản phẩm này đặc biệt ở chỗ đó là nó chứa nồng độ rất cao hyaluronic acid đến 10%, trong khi các sản phẩm trên thị trường có khi là chỉ không phẩy mấy % thôi các bạn. Do đó các bạn sẽ cảm nhận sự khác biệt khi sử dụng sản phẩm 100% pure hyaluronic acid của Dr. SC. Loại mỹ phẩm thứ hai đó là mỹ phẩm chứa collagen. Giống như là hyaluronic acid thì collagen cũng là thành phần thiết yếu của làn da, giúp cho làn da đàn hồi và mụn nước. Cho nên khi mua mỹ phẩm các bạn hãy xem bảng thành phần, các loại nào có chứa collagen sẽ rất tốt. Thứ ba, đó là mỹ phẩm chứa ceramide hoặc là niacinamide, còn gọi là vitamin B5. Đây là các thành phần giúp tăng cường chức năng barrier của da. Ví dụ như loại Châu đang sử dụng là kem ylang ylang niacinamide này. Loại kem này là loại kem hồi phục da có chứa cả hai thành phần ceramide và niacinamide luôn, cho nên rất phù hợp khi mà các bạn bị dị ứng phấn hoa. Thứ tư, đó là mỹ phẩm chứa các tinh dầu giúp tạo ra lớp sebum tự nhiên cho da. Ví dụ như là tinh dầu camellia hay là tinh dầu tsubaki hoặc là tinh dầu jojoba. Đây là các loại tinh dầu đặc biệt giúp tạo ra lớp màng sebum tự nhiên bảo vệ da, và nó giúp tăng cường chức năng barrier của da, giúp cho da chống chọi tốt hơn với dị ứng phấn hoa. Ví dụ như loại Skin Plumping Serum này là một loại serum mà có chứa tinh dầu tsubaki, tức là tinh dầu hoa trà camellia, sẽ rất tốt khi các bạn bị dị ứng phấn hoa. Và cuối cùng là có nên trang điểm hay không? Câu trả lời là có. Ít nhất là các bạn nên đánh lớp nền nhé. Cho khuyên các bạn đánh lớp nền là bởi vì có lý do. Khi cái lớp phấn nền, lớp kem nền đó sẽ giúp cho ngăn chặn bớt cái việc phấn hoa chạm trực tiếp vào da mặt các bạn, và cũng nhờ đó mà hạn chế khả năng bị kích ứng do phấn hoa. Có thể các bạn nghĩ rằng da đang khô và viêm như vậy mà còn trang điểm nữa thì sẽ không tốt. Đúng là sẽ không tốt nếu như các bạn sử dụng các loại make up thông thường làm chủ yếu từ hóa chất công nghiệp. Các loại này ngược lại có thể sẽ gây khô ráp da hơn nữa. Trong trường hợp này, loại mà Châu recommend cho các bạn chính là loại kem nền Flawless Princess 6 trong 1 này. Nó được làm từ thành phần organic và natural, phi hóa chất,
Và như vậy chúng ta sẽ không lo bị hóa chất trong mỹ phẩm tấn công, mà chúng ta lại vừa tạo được lớp nền bảo vệ da mặt. Ngoài ra trong kem này còn chứa cả thành phần có chức năng dưỡng da và chức năng chống viêm da nữa. Vì vậy cực kỳ thích hợp với mục đích của chúng ta khi này. Nếu chủ quan nghĩ rằng viêm da do dị ứng phấn hoa chỉ là bệnh nhất thời trong mùa phấn hoa, thì làn da của bạn có thể gặp những hệ lụy về sau. Bởi vì thời gian dị ứng phấn hoa có thể kéo dài 1, 2, 3 tháng và hơn nữa. Và làn da sẽ chịu rất nhiều thương tổn trong suốt khoảng thời gian khá dài này. Do đó, hãy chú ý làm những việc nho nhỏ để ngăn ngừa phấn hoa, kết hợp cùng những bước chăm sóc da hợp lý trong suốt khoảng thời gian mà phấn hoa bùng phát các bạn nhé. Nhất là các bạn mà bị dị ứng phấn hoa, chúng ta hãy đặc biệt bảo trọng nhé. Chúc các bạn luôn khỏe đẹp và đón một mùa xuân thật thoải mái. Và nhớ like, share video này cộng với subscribe kênh của Chào nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.